Theo Reuters, quân Ukraine tịch thu vũ khí Nga, khai hỏa dữ dội ở Bakhmut. Binh sĩ Ukraine nói sẽ không mắc bẫy Nga ở Kherson, chuẩn bị đại chiến. Tổng thống Putin thông báo quân đội Nga có thêm 318.000 tân binh. Các nhà lãnh đạo Trung Quốc và Đức phản đối sự đe dọa hạt nhân ở Ukraine. Thủ tướng Anh bày tỏ chính phủ không thể xử lý hết vấn đề của tất cả mọi người. Trụ sở Twitter tạm đóng cửa sau quyết định cắt giảm nhân sự. NASA nối lại nỗ lực phóng tên lửa thám hiểm mặt trăng ngày 14 tháng 11. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin nóng. Thưa quý vị, cục diện ở Ukraine trở nên rất căng thẳng. Theo Reuters, quân đội Ukraine đã tịch thu nhiều vũ khí của Nga và sử dụng chúng để nhắm vào các mục tiêu ở thành phố miền đông Bakhmut trong ngày 4 tháng 11. Giao tranh tiếp tục bùng nổ dữ dội khi quân Nga không từ bỏ nỗ lực tiến công vào đô thị chiến lược này. Reuters đưa tin, lực lượng Nga liên tục tập kích vào Bakhmut và thành phố lân cận Avdiivka thuộc tỉnh Donetsk, nhưng phía Ukraine cho biết đã đẩy lùi các mũi tiến công và khiến đối phương tổn thất nặng nề. Một binh sĩ có biệt danh thủy thủ nói với Reuters, hồi tuần trước, giao tranh đã tiếp tục bùng nổ vô cùng ác liệt. Quân Nga rất đông, cả về người và vũ khí. Các phóng viên Reuters nhìn thấy một xe tăng T-80 và một súng cối tự hành Nona SVK của Nga bị tịch thu. Binh sĩ Ukraine dùng chúng để bắn vào các mục tiêu bên ngoài thành phố Bakhmut. Quân lính Ukraine cho biết hai vũ khí nói trên đều thu được hồi tháng 3 và mất nhiều tháng để sửa chữa. Xe pháo Nona có 8 bánh, sử dụng súng cối bắn đạn 120mm, có thể bắn tối đa 10 viên đạn mỗi phút. Họ để lại cho chúng tôi một món quà, đó là vũ khí rất chính xác này, và nó đang dùng để tấn công chính bọn họ, giúp chúng tôi đẩy lùi quân Nga, chỉ huy kíp pháo thủ cho biết. Bakhmut là mục tiêu quan trọng của Nga trong nỗ lực kiểm soát toàn bộ tỉnh Donetsk. Trước đó, Nga thần tốc tấn công và kiểm soát hai thành phố công nghiệp Lysychansk và Severodonetsk vào tháng 6, tháng 7. Tình báo Bộ Quốc phòng Anh cho rằng công ty quân đội tư nhân Wagner Group của Nga nhiều khả năng vẫn còn liên hệ trực tiếp trong nỗ lực tấn công Bakhmut. Wagner là công ty an ninh tư nhân Nga được thành lập năm 2014 với khoảng 8.000 thành viên. Nhiều nhà thầu quân sự Wagner tham gia chiến đấu bên cạnh quân đội chính quy Nga tại miền đông Ukraine. Họ chủ yếu thực hiện các nhiệm vụ nhỏ lẻ, rất khác với hoạt động quy mô lớn của quân đội chính quy Nga. Hiện Nga chưa lên tiếng về các báo cáo của Ukraine và nhận định của Bộ Quốc phòng Anh. Mặt khác, hãng TASS dẫn lời một phát ngôn viên của Cộng hòa Nhân dân Lugansk tự xưng, ông Filiponenko, ngày 4 tháng 11 khẳng định quân Ukraine đã tổn thất khoảng 70 binh sĩ vào ngày hôm trước ở miền đông. Ông báo cáo, trong 24 giờ qua, kẻ địch đã gánh chịu tổn thất nặng nề về binh sĩ và khí tài. Do kết quả cuộc tiến công chủ động của chiến binh LPA, khoảng 70 lính Ukraine cùng 3 xe tăng, 5 xe bọc thép chở quân, 3 khẩu pháo, 1 máy bay không người lái và 19 phương tiện quân sự khác đã bị phá hủy. Hiện thông tin các bên về cục diện giao tranh chưa thể kiểm chứng. Reuters cho hay, binh sĩ Ukraine đang tất bật chuẩn bị sẵn sàng mọi thứ cho trận đánh sống còn ở thành phố miền nam Kherson. Các bên đang thăm dò ý định của nhau, nhưng giao tranh ác liệt là điều không thể tránh khỏi. Oleg, chỉ huy một đơn vị bộ binh cơ giới Ukraine, đã yêu cầu đào sâu thêm các lũy hào ở phía tây Kherson, nơi quân đội của Kiev tái kiểm soát trong cuộc phản công gần đây. Oleg và đồng đội tin rằng quân Nga sẽ không rời bỏ thành phố cảng chiến lược Kherson. Bằng cách loan tin rộng rãi về sự rút lui, Nga có thể đang giăng bẫy và muốn mai phục quân Ukraine ở thành phố Kherson. Chỉ huy Oleg nói, không binh sĩ Ukraine nào nghĩ rằng người Nga sẽ rời đi một cách chóng vánh và lặng lẽ. Theo Reuters, các bên đang chuẩn bị cho đại chiến ở Kherson có thể bùng phát trong vài tuần tới. Thành phố Kherson nằm ven sông Dnipro, chứa tuyến đường bộ duy nhất kết nối với Crimea, bán đảo Nga sát nhập năm 2014. Oleg, 26 tuổi, người có kinh nghiệm 10 năm chiến đấu từ thời thiếu niên, nêu nhận định Nga sẽ không từ bỏ, họ sẽ bảo vệ các vị trí của mình bằng tất cả sức mạnh có được. Cuộc đấu phía trước chắc chắn là vô cùng khó khăn. Ông Kirill Stremasov, phó lãnh đạo tỉnh Kherson do Nga bổ nhiệm, ngày 3 tháng 11 nói rằng ông trông đợi quân Nga sẵn sàng chiến đấu. Nếu chúng ta từ bỏ Kherson, đó sẽ là bước lùi khổng lồ. Ông bình luận trên đài RT của Nga. Reuters dẫn lời chuyên gia quân sự cho rằng nếu kiểm soát Kherson,
quân Ukraine sẽ có thể tiếp cận tấn công bán đảo Crimea, đại bản doanh của hạm đội Biển Đen. Các quan chức Mỹ nhận định một số tân binh Nga được gửi tới Kherson chỉ là chiêu đánh lạc hướng. Song song đó, nhiều binh sĩ Nga thiện chiến đang củng cố phòng thủ ở giới tuyến phía sau các tân binh, sẵn sàng quyết đấu. Sức mạnh pháo binh và rocket Nga là không thể xem thường, theo nhận định của cựu tướng Mỹ Ben Hogan, từng là chỉ huy lực lượng Mỹ ở châu Âu. Chỉ huy Oles của Ukraine nói rằng quân Nga đang cạn dần thời gian. Vào tháng 1 tới, tuyết rơi trên sông Dnipro sẽ cản trở cầu phao vượt sông của Nga. Chỉ huy Oles muốn tấn công vào điểm yếu của đối phương là lực lượng quân nhân vừa nhập ngũ. Anh nói, các binh sĩ thiếu kinh nghiệm, rất dễ hoảng loạn và giống như dịch bệnh, nỗi sợ sẽ lan truyền nhanh chóng. Bộ Quốc phòng Nga gần đây liên tục báo cáo đẩy lùi mọi nỗ lực phản công của Ukraine. TASS dẫn lời các quan chức địa phương thân Moscow cho biết, thành phố Kherson tuyệt đối sẽ không thất thủ. Theo TASS, Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày 4 tháng 11 đã nhấn mạnh tầm quan trọng của di rời người dân tỉnh Kherson khỏi các khu vực nguy hiểm nhất. Tổng thống Putin phát biểu, giờ đây, dĩ nhiên điều cần thiết là di rời người dân tỉnh Kherson từ các vùng nguy hiểm nhất tới nơi khác, bởi vì người dân không nên chịu đựng bom đạn từ chiến dịch tấn công, phản công và những biện pháp khác liên quan tới hoạt động quân sự. Moscow sát nhập Kherson và 3 tỉnh khác của Ukraine vào Liên bang Nga hồi cuối tháng 9, sau cuộc trưng cầu dân Ý mà Điện Kremlin khẳng định là rõ ràng và minh bạch. Ngược lại, Kiev và nhiều nước trên thế giới chỉ trích cuộc bỏ phiếu là giả mạo và phi pháp. Hiện lực lượng Ukraine vẫn tiếp tục chiến dịch phản công để giành lại quyền kiểm soát Kherson. Mặt khác, đài RT đưa tin, Tổng thống Nga Putin công bố sau khi hoàn tất lệnh động viên một phần, có 300.000 tân binh đã nhập ngũ theo kế hoạch. Ngoài ra, có thêm 18.000 người khác tình nguyện tham gia chiến đấu. RT cho biết, ông Putin hôm 4 tháng 11 đã công bố thông tin về số lượng các tân binh khi nhà lãnh đạo đến đặt hoa tưởng niệm ở thủ đô Moscow nhân ngày thống nhất nước Nga. Ông nói, chúng ta hiện có 318.000 binh sĩ vừa nhập ngũ. Tại sao là 318.000? Vì các tình nguyện viên đã tham gia. Tổng thống Nga cho biết thêm, các binh sĩ tình nguyện có thể sẽ còn gia tăng số lượng. Lệnh động viên một phần được Tổng thống Putin ban bố ngày 21 tháng 9. Trong bình luận gần đây nhất, ông Putin nói có 49.000 binh sĩ vừa được gửi tới các nơi tiền phương ở Ukraine, số còn lại đang được huấn luyện. Ông chủ Điện Kremlin khẳng định, nhà nước luôn làm mọi thứ để hỗ trợ gia đình các quân nhân dự bị. Ông cũng ca ngợi tinh thần tự nguyện chiến đấu của nhiều thanh niên Nga. Tổng thống Putin thông báo kết thúc lệnh động viên một phần vào ngày 31 tháng 10. TASS dẫn thông báo của Bộ Quốc phòng Nga hôm 4 tháng 11 cho biết, quân đội nước này đã gây thiệt hại lớn cho lực lượng vũ trang của Ukraine theo hướng Mykolaiv và Kryvyi Rih. Cụ thể, phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov cho biết, quân đội Nga đã gây thiệt hại đối với nhân lực và thiết bị quân sự của lực lượng Ukraine, trong đó hơn 95 binh sĩ Ukraine bị loại bỏ, 10 xe bọc thép và 10 xe cơ giới bị phá hủy. Bên cạnh đó, ông Konashenko còn thông tin rằng các lực lượng Nga đã tiến hành các cuộc tấn công bằng vũ khí chính xác, loại bỏ nhiều phân xưởng sản xuất động cơ tên lửa và đạn dược cho quân đội Ukraine tại thành phố Pavlovsk và Kharkiv. Ngoài ra, lực lượng Moscow cũng đã đẩy lùi các cuộc tấn công của quân đội Kiev tại khu vực Liman. Kết quả là hơn 90 binh sĩ Ukraine đã thiệt mạng. Phía Ukraine chưa đưa ra bình luận về thông báo trên. Hiện báo cáo của các bên về cục diện giao tranh chưa thể kiểm chứng. TASS cho hay, còi báo động không kích tiếp tục vang lên khắp Ukraine vào sáng sớm thứ Bảy, ngày 5 tháng 11. TASS tổng hợp tin tức của báo đài Ukraine cho biết, còi báo động không kích được ghi nhận ở các tỉnh Zhytomyr, Kharkiv và Khmelnytsky. Hiện chưa báo cáo thiệt hại liên quan đến sự việc. Trong những tuần qua, Nga đã liên tục trút những cơn mưa tên lửa, tập kích vào cơ sở năng lượng trên khắp Ukraine. Hôm thứ Hai, 31 tháng 10, Nga đã phóng hơn 50 tên lửa hành trình nhằm vào các cơ sở hạ tầng trên khắp đất nước, không quân Ukraine báo cáo. Vụ tấn công làm mất điện đối với hàng trăm nghìn gia đình và khiến 80% cư dân thủ đô Kiev bị cúp nước, dù một số dịch vụ thiết yếu đã được phục hồi sau đó. Nhu cầu sử dụng điện ở Ukraine đã giảm khoảng 40% từ sau xung đột, theo cơ quan năng lượng quốc tế. Dù vậy, chính phủ vẫn chật vật để chuẩn bị cho người dân chống chọi với mùa đông nhiệt ngã nhất, theo CNN. Cơ quan năng lượng Ukraine cho biết đã phải tiến hành kế hoạch cắt điện nghiêm trọng và chưa từng có tiền lệ ở thủ đô Kiev nhằm tránh mất điện hoàn toàn khi nguồn cung có thể thâm hụt 30%.
cơ quan năng lượng khuyến khích người dân hạn chế sử dụng điện, đặc biệt là vào sáng sớm và buổi tối, trong khi các doanh nghiệp được yêu cầu tắt đèn bên ngoài văn phòng. Tổ chức Y tế Thế giới đã cảnh báo mùa đông làm tăng thêm thử thách khổng lồ đối với cuộc sống vốn dĩ đã khó khăn trăm bề của người Ukraine. Tiến sĩ Hans-Henri Kluge, Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới khu vực châu Âu đánh giá, quá nhiều người Ukraine đã sống bấp bênh, nay đây, mai đó, sống trong những công trình tạm bợ hoặc không có thiết bị sưởi ấm. Điều đó có thể dẫn đến các tình trạng tê cóng, hạ thân nhiệt, viêm phổi, đau tim và đột quỵ. Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày 31 tháng 10 khẳng định các vụ oanh kích là nhằm đáp trả những hành động tấn công cực đoan của Ukraine, bao gồm việc Kiev bị cáo buộc sử dụng phương tiện không người lái tập kích hạm đội Biển Đen của Nga ở Sevastopol. Ông Putin cảnh báo các vụ oanh kích vừa qua chưa phải tất cả những điều chúng tôi có thể làm, vì Kiev không nhận trách nhiệm trong các vụ tấn công vào bán đảo Crimea. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Thủ tướng Đức Olaf Scholz ngày 4 tháng 11 đã phản đối những lời đe dọa sử dụng vũ lực hạt nhân ở Ukraine. Thủ tướng Scholz cảnh báo Nga sẽ vượt qua làn ranh đỏ của cộng đồng quốc tế nếu dùng tới lực lượng hạt nhân, Reuters đưa tin. Trong chuyến công du đầu tiên của một nhà lãnh đạo G7 tới Trung Quốc kể từ sau đại dịch COVID-19, Thủ tướng Đức Olaf Scholz bày tỏ quan điểm là một cường quốc, Trung Quốc có trách nhiệm phản đối cuộc xung đột ở Ukraine. Chủ tịch Tập Cận Bình nhất trí rằng hai nước Trung Quốc và Đức cùng nhau phản đối việc sử dụng hay đe dọa sử dụng vũ khí hạt nhân ở Ukraine, Tân Hoa Xã cho biết. Thủ tướng Scholz vừa có chuyến thăm một ngày đến Bắc Kinh trong bối cảnh ông đang tìm kiếm một chính sách đối ngoại cân bằng với Trung Quốc. Theo Reuters, Thủ tướng Scholz đang vừa phải giảm sự phụ thuộc to lớn của doanh nghiệp Đức vào thị trường Trung Quốc, nhưng đồng thời cũng không ngừng tìm kiếm cơ hội hợp tác mới với đối tác thương mại khổng lồ của Berlin. Trong tiệc trưa cùng với Thủ tướng Olaf Scholz, Chủ tịch Tập Cận Bình nhấn mạnh, phá vỡ sự tin cậy chính trị là chuyện rất dễ dàng, nhưng xây dựng lại lòng tin là vô cùng khó khăn. Vì vậy, cả hai bên cần phải cố gắng vun đắp cho mối quan hệ. Trước đó, khi tiếp đón Thủ tướng Olaf Scholz tại Đại sảnh Đường Nhân dân ở thủ đô Bắc Kinh, Chủ tịch Tập Cận Bình kêu gọi hai nước làm việc chặt chẽ hơn về các vấn đề quốc tế. Thủ tướng Scholz nói sau cuộc gặp, Chủ tịch Tập Cận Bình và tôi nhất trí rằng sự đe dọa hạt nhân là vô trách nhiệm. Nếu sử dụng vũ khí hạt nhân, Nga sẽ bước qua làn ranh mà cộng đồng quốc tế đã cùng nhau vạch rõ. Các nước phương Tây gần đây cáo buộc Nga đe dọa sử dụng vũ khí hạt nhân chiến thuật ở Ukraine. Các quan chức ở Moscow bác bỏ, khẳng định nước này luôn cố gắng tránh xung đột hạt nhân. Tân Thủ tướng Anh Rishi Sunak mới đây cho rằng người dân không thể trông đợi chính phủ khắc phục vấn đề của tất cả mọi người. Theo Reuters, ông Sunak mong muốn xây dựng lại niềm tin của người Anh với phố Downing bằng cách thẳng thắn nói rõ những thách thức kinh tế khổng lồ ở phía trước. Trong cuộc phỏng vấn với The Times, Thủ tướng Sunak cho biết ông nhận thấy người dân tức giận về các khoản trả nợ thế chấp tăng vọt. Ông khẳng định sẽ làm tất cả mọi thứ có thể để giải quyết vấn đề này. Nhưng ông Sunak cũng nói rõ sự can thiệp của chính phủ luôn có giới hạn. Chúng ta nên thành thật nhìn nhận về sự đánh đổi mà chúng ta đối mặt. Mọi người giờ đều nói về vay mượn và nhận định rằng chính phủ không thể làm hết mọi thứ. Ông Sunak nói với tờ The Times. Ông Sunak từ chối bình luận khả năng phản đối lời kêu gọi của một số nghị sĩ về tăng thuế thu nhập, thuế VAT và bảo hiểm quốc gia. Tôi sẽ không tiết lộ về bất kỳ chính sách thuế nào, ông Sunak nói với The Times. Cựu Bộ trưởng Tài chính Rishi Sunak vào tháng trước đã trở thành Thủ tướng da màu đầu tiên của Anh. Ông nhậm chức giữa một trong những giai đoạn biến động nhất của lịch sử chính trị Anh. Thưa quý vị, công ty mạng xã hội Twitter tạm đóng cửa văn phòng, trụ sở ở San Francisco và ngăn nhân viên tiếp cận hệ thống nội bộ trong ngày 4 tháng 11. Trước đó thì Twitter cho biết là các nhân viên đã nhận email nội bộ về việc là họ bị sa thải hay không. Động thái trên diễn ra sau một tuần đầy hỗn loạn và bất định đối với tương lai của tập đoàn Twitter dưới bàn tay ông chủ mới Elon Musk. Công ty mạng xã hội cho biết một email đã được gửi cho nhân viên lúc 9 giờ sáng ngày 4 tháng 11 về quyết định cắt giảm nhân sự. Reuters cho biết email có đoạn viết, trong nỗ lực xây dựng con đường lành mạnh cho Twitter, chúng tôi đang tiến hành quá trình khó khăn về cắt giảm nhân sự toàn cầu từ ngày thứ Sáu. Tỷ phú Musk, người giàu hàng đầu thế giới, có ý định cắt giảm khoảng 3.700 nhân viên Twitter, tức 50% quy mô nhân sự. Ông muốn cắt bớt chi phí và yêu cầu nguyên tắc làm việc mới, theo các nguồn tin nội bộ, nói với Reuters. Các nhân viên làm việc trong mảng kỹ thuật, truyền thông, sản phẩm và quản lý nội dung nằm trong số đối tượng bị ảnh hưởng. Ông Musk cam kết sẽ khôi phục tự do ngôn luận, đồng thời ngăn cản Twitter trở thành môi trường dung túng sự thù ghét và tức giận.
Tuy nhiên, những lời đảm bảo của ông chưa thể ngăn cản một số nhà quảng cáo chủ chốt dọa ngừng hợp tác với nền tảng này. Volkswagen đã đề nghị ngừng quảng cáo trả phí trên Twitter cho đến khi có thông báo tiếp theo. Hãng xe cho biết hôm 4 tháng 11, các tập đoàn General Motors và General Mills cũng hành động tương tự. Twitter hiện chưa có bình luận chính thức về việc này, dù bản thân ông Musk tỏ ra tức giận và cho rằng các nhóm vận động xã hội đã dẫn tới ý định rút quảng cáo của các doanh nghiệp, theo Reuters. Thưa quý vị, tên lửa mặt trăng Artemis 1 của NASA đã được đưa tới tòa nhà lắp ráp phương tiện VAB ngay trước nửa đêm 3 tháng 11 và quay trở lại bệ phóng, chuẩn bị cho nỗ lực phóng lần thứ 3. Tên lửa gọi là hệ thống phóng không gian SLS, cao tương đương tòa nhà 32 tầng, cùng với phi thuyền Orion, được đặt tại bệ phóng 39B của Trung tâm Không gian Kennedy trong vòng 10 ngày tới, chuẩn bị sẵn sàng cho nhiệm vụ phóng vào hôm 14 tháng 11. Trước đó, các quy định an toàn và tình hình thời tiết xấu do bão Ian càn quét bang Florida đã buộc Trung tâm Không gian phải đưa hệ thống tên lửa vào nhà kho hồi tháng trước. Theo đó, các nhiệm vụ phóng đã thất bại trong ngày 29 tháng 8 và 3 tháng 9. Trong ngày 14 tháng 11, khung thời gian phóng lý tưởng sẽ kéo dài 69 phút. Nếu vẫn thất bại, nỗ lực tiếp theo sẽ diễn ra trong 2 tiếng đồng hồ vào ngày 16 và 2 tiếng vào ngày 19 tháng 11, NASA cho biết. Tin tức vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.